Xin chào và rất vui được gặp lại các bạn trên kênh Sao Hoa Hàn. Các bạn thân mến, để không bỏ lỡ những thông tin cập nhật mới và hot nhất trong ngày thì đừng quên like và đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nhé. Và ngay sau đây là nội dung chính có trong video ngày hôm nay. Song Hikio hứng chỉ trích nặng nề khi <laughs> có hành động lạ giữa lúc Song Jong Ki gặp chuyện buồn. Mặc dù đã chính thức đường ai nấy đi từ lâu, nhưng dù sao Song Hikio cũng đã từng có thời gian làm sâu nhà Song Jongki. Chính vì thế khi gia đình Song Jongki gặp chuyện buồn mới đây, động thái của Song Hikio nhận về nhiều ý kiến trái chiều của dân tình. Thông tin mới đây cho biết bà ngoại của Song Jongki mới đây đã qua đời và anh buộc phải tạm ngừng mọi hoạt động trong thời gian ngắn để lo hậu sự cho bà. Trong bài viết được đăng tải mới nhất trên trang cá nhân của mình, nam diễn viên điển trai đã đăng tải hình ảnh đen trắng, trong bức ảnh Song Jong Ki đang bế một chú cún và nở nụ cười rạng rỡ. Đáng nói sau đó Song Hikio cũng đăng tải bức ảnh mình ôm ấp chú chó đáng yêu trên trang cá nhân của mình, nhưng bức ảnh lại có màu. Chính động thái này của Song Hikio đã nhận về nhiều phản ứng trái chiều của cộng đồng mạng. Nhiều người bày tỏ than phiền về cách hành xử của cô và cho rằng dù gì Song Hikio cũng đã từng làm dâu nhà Song Jongki ki nên khi gia đình chồng cũ gặp chuyện buồn thì cô nên im lặng hoặc cân nhắc khi đăng gì đó. Một số phản ứng của cộng đồng mạng như sau. Song Hikio thật thiếu tế nhị. Chồng cũ vừa đăng hình đen trắng là cô ấy liền đăng hình ná ná nhưng lại có màu đối lập. Hay chắc Song Hikio muốn chọc tức người cũ nên mới có hành động như vậy? Trong khi số khác lại cho rằng Song Hikio đã không còn liên hệ gì với Song Jongki nên chuyện cô làm chẳng dính dáng gì đến người cũ nữa. Trước những chỉ trích hướng về phía mình, Song Hikio hiện giữ thái độ im lặng. Trước đó vào ngày 28 tháng 11 vừa qua, Song Jongki đã phải đón nhận tin dữ là người bà yêu quý đã qua đời. Ngày lập tức anh đã ngừng mọi lịch trình và cùng gia đình đến nhà tang lễ để chuẩn bị đưa tiễn bà. Công ty quản lý cũng thông báo rằng Song Jong Ki rất sốc và đau buồn trước sự ra đi của bà. Sau khi biết tin dữ, hàng loạt netizen đã để lại những lời bình luận an ủi chia buồn với mất mát của nam diễn viên và gia đình. Đến nay, nam thần Vincenzo đã có động thái đầu tiên trên mạng xã hội. Anh đăng tải hình ảnh tươi cười rạng rỡ bế chú cuốn cưng. Hình ảnh này của Song Jong Ki đã khiến fan yên tâm hơn hẳn vì anh đã ổn định trở lại sau mất mát lớn.